Như anh em đang thấy ở đây thì tôi đang trên tay con Poco X7 Pro. Và có lẽ tôi là cái người reviewer cuối cùng ở trên YouTube này làm về con Poco X7 Pro, bởi vì trên thực tế rất nhiều anh em đã làm về con máy này rồi, và cái thời gian mà mọi người làm ấy cũng cách đây tầm khoảng là từ 3 cho đến 4 tháng rồi. Ở thời điểm đấy nha, thì Poco X7 Pro là một con máy cực kỳ ngon luôn, bởi vì cái thời điểm nó mới ra mắt và chỉ bán online ấy, thì cái mức giá của nó phải gọi là cực kỳ hợp lý luôn các bạn ạ. Nó rất rẻ, loanh quanh tầm khoảng 7 triệu, thậm chí là nhiều anh em biết cách săn sale còn rẻ hơn nữa. Thì đúng thật đó là một mức giá rất là ngon đối với cả Poco X7 Pro. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại, sau khoảng từ 3 cho đến 4 tháng gì đấy, thì liệu Poco X7 Pro có còn ngon hay không? Khi mà bây giờ nếu như mà các bạn xem giá của nó ở trên Shopee Mall thì nó cũng sẽ loanh quanh tầm khoảng là hơn 8 triệu. Còn nếu như mà các bạn muốn mua ở những cái cửa hàng thì cũng chỉ có mỗi Cellphone S bán thôi, và cái mức giá cũng rơi tầm khoảng là hơn 9 triệu. Thì liệu với tầm giá dưới 10 triệu Poco X7 Pro có thật sự ngon hay không? Hay là sẽ có những cái dòng sản phẩm khác ngon hơn? Ví dụ như là cá nhân tôi thấy Galaxy A56 là một con máy rất là ngon trong tầm giá này. Thế thì Poco X7 Pro có những gì để có thể cạnh tranh so với cả những chiếc máy còn lại? Thậm chí là nó còn phải cạnh tranh so với cả Poco X6 Pro luôn. Đối với cá nhân tôi nha, thì Poco X7 Pro nó sẽ có hai cái điểm cộng lớn nhất. Đầu tiên chắc chắn rồi sẽ là cấu hình. Nhắc đến dòng Poco thì định hình ở trong đầu của tôi luôn là một dòng máy chuyên tập trung tất cả về mặt phần cứng luôn. Chúng ta sẽ không chỉ có một con máy với một cái hiệu năng rất khỏe nhá. Hiệu năng của con máy này sẽ được trang bị con chip là Dimensity 8400 Ultra, mà chúng ta cũng có những cái phần cứng khác cũng khỏe không kém. Ví dụ như là chúng ta có pin 6000 mAh này, chúng ta có công suất sạc nhanh là 90W này, chúng ta có màn hình rất đẹp với tấm nền là AMOLED, tần số quét 120Hz, có hỗ trợ HDR10 rồi Dolby Vision, Dolby Atmos các kiểu con điều. Nói chung là về mặt phần cứng ấy thì tôi khẳng định với các bạn luôn nha, là trong tầm giá dưới 9 triệu sẽ không có một con điện thoại nào khác ngon hơn Poco X7 Pro đâu các bạn ạ. Đó là còn chưa kể đến là nó có khả năng chống nước, chống bụi IP68, IP69, điều thường chỉ xuất hiện trên mấy con flagship. Đấy, anh em nhìn xem, với những cái thông số phần cứng như vậy thì làm gì có một con điện thoại bán trên hãng nào ngon hơn so với cả Poco X7 Pro, đúng không ạ? Rồi, nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi xét kỹ hơn về những cái phần cứng đấy để xem là liệu nó có thật sự ngon hay không, và liệu chúng ta có phải đánh đổi những gì hay không. Ví dụ như cái điểm mà nhiều anh em quan tâm nhất khi mà lựa chọn dòng Poco, cụ thể là Poco X7 Pro, đấy chính là về phần hiệu năng. Thì ở đây tôi có chấm điểm số rồi, thì điểm số AnTuTu của nó đạt được con số là khoảng hơn 1,5 triệu điểm. Thì rõ ràng là cái điểm số này thì nó làm bố ở trong phân khúc mức giá dưới 10 triệu rồi, đúng không? Tuy nhiên có một điểm mà các bạn cần phải lưu ý, đấy chính là cái nhiệt độ tỏa ra từ cái điểm số này ấy, nó khá là cao. Nó sẽ tăng khoảng hơn 10 độ C so với cả chiếc kia. Thì đây là một con số không hề nhỏ một tí nào, và kể cả khi mà tôi chấm vào một phần mềm khác để có thể biết rõ hơn, đó chính là 3D Max, thì đây như các bạn có thể nhìn thấy là cái nhiệt độ của nó tăng từ 38 độ C lên cao nhất là 52 độ C. Nếu như mà nó rơi tầm khoảng là 40 đến 45 độ C thì chúng ta có thể chấp nhận được, nhưng mà hơn 50 độ C là một cái vấn đề khá là lớn, và điều này còn được thể hiện qua một cái vấn đề nữa, đấy chính là cái độ ổn định của nó chỉ rơi tầm khoảng là 43,2% mà thôi. Tức là nó là một con máy có hiệu năng khỏe thật, nhưng mà nếu như mà các bạn chơi game nặng, sử dụng những cái tác vụ nặng trong thời gian dài ấy, thì nhiệt độ của nó sẽ tăng lên và cái độ ổn định nó sẽ không còn duy trì ngon nữa. Để chứng minh cho các bạn là tôi không nói mõm ấy, thì đây, như các bạn có thể thấy là tôi có chấm biểu đồ FPS của 3 tựa game mà tôi chơi ở trên con máy này, đấy chính là Genshin Impact, PUBG Mobile và Liên minh huyền thoại tốc chiến. Liên minh huyền thoại tốc chiến thì thôi có lẽ là cũng không cần phải nói quá nhiều nữa nhá. Con game này thì các bạn hoàn toàn có thể chơi khá là ổn ở mức là 110 cho đến 120 FPS. Nói chung là anh em cứ chơi mapping đi. Rồi đối với hai tựa game còn lại thì cá nhân tôi ấn tượng nhất là PUBG Mobile. Đây như các bạn có thể thấy là nó hỗ trợ đến tận là FPS siêu giới hạn, tức có nghĩa là lên đến tận là 120 FPS. Tất nhiên là cái mức đồ họa các bạn muốn có thể chơi được ấy, thì sẽ phải hạ xuống mức thấp nhất, đấy chính là mức mượt, thì các bạn mới có thể bật được là siêu giới hạn 120 FPS. Nếu như mà các bạn tăng đồ họa lên tối đa là Ultra HDR thì FPS lúc này sẽ chỉ là cực cao, tương đương với khoảng là 40 FPS thôi các bạn ạ. Nhưng mà với cái việc mà chúng ta có thể chơi được 120 FPS là một cái điều cho thấy rằng là con chip này tối ưu cho tựa game PUBG cực kỳ ngon luôn. Đến thời điểm hiện tại không phải con máy nào trong phân khúc mức giá dưới 10 triệu, thậm chí là dưới 20 triệu
cũng có thể làm được cái điều giống như là Poco X7 Pro làm được đâu các bạn ạ. Còn rõ ràng là với những anh em nào mà chơi game PUBG thì việc mà chúng ta có 120 FPS nó sẽ quan trọng hơn rất nhiều so với việc là chúng ta có chất lượng hình ảnh đẹp, đúng không? Và như biểu đồ FPS các bạn có thể thấy ở đây là nó cũng chơi khá là ok. Tất nhiên là nếu như mà các bạn chơi lâu ấy thì nó cũng sẽ hơi bị xê dịch và dao động một tí, loanh quanh cũng tầm khoảng là 110 cho đến 120, nhưng mà cá nhân tôi thấy là chơi ngon và nhiệt độ của nó cũng sẽ nóng dần lên. Các nhiệt độ của con này nó sẽ thể hiện rõ nhất khi mà chúng ta chơi những cái tựa game nó thiên nặng về tính đồ họa, ví dụ như là Genshin Impact. Thì như các bạn có thể thấy ở đây, tất nhiên là với điểm số 1,5 triệu điểm ấy thì các bạn hoàn toàn có thể thoải mái bật ở cái mức đồ họa cao nhất. Đấy, đúng không? Và tất nhiên là chúng ta cũng có thể chơi được ở mức là 60 FPS luôn. Tuy nhiên cái 60 FPS này nó sẽ chỉ duy trì ngon trong thời gian đấy tầm khoảng là 10 phút cho đến hơn 10 phút một tí khi mà các bạn chơi game mà thôi. Chứ còn nếu như mà các bạn chơi game lâu hơn ấy thì các bạn sẽ thấy ngay ở trong cái biểu đồ FPS thôi, nó sẽ có cái dấu hiệu bắt đầu tụt giảm dần dần, bởi vì cái lúc này nhiệt độ của nó tăng lên khá là cao. Ví dụ như là các bạn có thể xem cái đoạn video insert mà tôi chèn ở đây ấy, thì chỉ đơn giản là tôi đang update cái tựa game Genshin Impact này thôi, nhưng mà nhiệt độ của nó đã có thể đạt được đến con số là 40 độ C rồi. Thì cái việc mà chúng ta chơi lâu, chúng ta chơi trong thời gian dài với mức cấu hình cao nhất, rõ ràng là nó sẽ bào rất nhiều hiệu năng, và lúc này nhiệt độ ở trên con máy này nó rất căng luôn các bạn ạ. Và khi mà nhiệt độ càng lên cao thì lúc đấy FPS nó sẽ càng tụt giảm dần. Tất nhiên là các bạn hoàn toàn có thể khắc phục được cái vấn đề này thông qua cái việc là chúng ta giảm đồ họa đi. Nhưng mà với một thằng tham lam như tôi thì tôi sẽ muốn là máy nó mát hơn một tí để chúng ta có thể chơi ổn định trong cái đồ họa cao trong thời gian dài mà FPS của nó không bị tụt. Đấy là cái mong ước của tôi. Chứ còn về mặt cơ bản nha, nếu như mà chúng ta xét một cách công tâm thì rõ ràng là hiệu năng của Poco X7 Pro vẫn là cái điểm cộng lớn nhất ở trên con máy này. Do đó nếu như nhu cầu sử dụng của các bạn là một con máy thiên về hiệu năng, thuần chơi game thôi, thì đây là lựa chọn tốt nhất trong tầm giá dưới 10 triệu mà các bạn nên mua. Anh em không cần phải lo nghĩ gì cả. Rồi, tất nhiên là với hiệu năng chơi game ngon như vậy thì những cái trải nghiệm sử dụng hàng ngày thì nó là muỗi với con máy này luôn. Anh em sử dụng có thể một cách cực kỳ mượt mà và thoải mái, không thành một cái vấn đề gì cả. Tuy nhiên anh em cũng cần phải lưu ý là đối với những cái dòng sản phẩm như kiểu là Poco X7 Pro ấy, thì cái thời gian mà Xiaomi update những cái phiên bản Android lớn chỉ là 3 phiên bản Android mà thôi. Và có một cái điểm hạn chế nữa trong phần mềm, đấy chính là mặc dù chúng ta có Xiaomi Hyper AI nha, có Gemini khi mà ấn nút nguồn đàng hoàng nha, nhưng chúng ta lại không có Circle True Search. Cái tính năng Circle True Search là cái tính năng AI mà cá nhân tôi sử dụng rất nhiều luôn, và nó đã xuất hiện ở trên những cái dòng sản phẩm ví dụ như là Xiaomi 14T, 14T Pro và những cái dòng như kiểu là Xiaomi 15 các thứ rồi. Tuy nhiên có vẻ như là những cái dòng sản phẩm kiểu giá rẻ tầm trung như thế này ấy, thì Xiaomi họ gần như sẽ cố gắng là cắt giảm bớt đi, không trang bị quá nhiều để cho, tất nhiên là để cho người ta muốn sử dụng những cái tính năng cao cấp hơn thì phải mua những cái dòng máy cao hơn, đúng không ạ? Đó cũng là lý do vì sao thì những cái tính năng AI của con Poco X7 Pro đối với cá nhân tôi là nó có cũng được mà không có cũng chẳng làm sao. Tất nhiên là chúng ta cũng sẽ có những cái tính năng AI khác, ví dụ như là viết AI này, tạo hình nền động này, hay là chỉnh sửa ảnh, xóa ảnh ở trong AI. Thì đây là những cái tính năng gần như là đã xuất hiện ở trên rất nhiều những cái dòng sản phẩm của Xiaomi khi được nâng cấp lên HyperOS rồi. Do đó trong video này tôi cũng không cần phải nhắc lại nữa. Về mặt cơ bản thì cái cách hoạt động của nó cũng giống nhau, đều phải sử dụng mạng internet mà, nên là chúng ta cũng không cần phải nói quá nhiều. Cái hay nhất là Circle True Search thì không có ở trên con máy này rồi, nên là tôi cũng chẳng buồn nói đến những cái tính năng AI ở trên Poco X7 Pro các bạn ạ. Như vậy các bạn có thể thấy là về mặt hiệu năng nó khá là tốt, đúng không? Nhưng nó vẫn sẽ có một vài những cái điểm mà hơi lấn cấn một tí liên quan đến nhiệt độ. Rồi cái ưu điểm số 2 mà tôi có nhắc đến lúc nãy đấy chính là về phần màn hình. Đây như các bạn có thể thấy, ưu điểm lớn nhất là chúng ta có tấm nền AMOLED thì bình thường rồi, đúng không? Tần số quét 120 Hz cũng bình thường. Tuy nhiên chúng ta sẽ có độ phân giải đến tận là 1,5K. Nhờ đó thì những cái khả năng hiển thị của nó cũng khá là ngon. Và tất nhiên như các bạn có thể thấy là cái viền màn hình của nó rất mỏng luôn. Đây cũng là một cái điểm cộng mà không phải có máy nào trong cùng với khung mức giá này có thể làm được. Đối thủ của nó sẽ là Galaxy A56, thì cái viền của A56 cũng không mỏng được bằng con máy này đâu các bạn ạ. Đấy, mỏng đét luôn. Vậy nên là về mặt cơ bản thì cái khả năng hiển thị ở trên Poco X7 Pro gần như là không có cái điểm gì để chê cả. Dù nhu cầu sử dụng của các bạn có là chơi game, nhu cầu sử dụng của các bạn có là sử dụng những cái mạng xã hội như kiểu là TikTok, Facebook, Instagram hay là xem phim ở trên YouTube thì đều ngon, bởi vì nó có hỗ trợ đầy đủ tiêu chuẩn Wi-Fi L1 để cho các bạn có thể xem độ phân giải cao trên Netflix một cách cực kỳ thoải mái luôn. Đây, có hỗ trợ tiêu chuẩn Wi-Fi L1 luôn, do đó anh em hoàn toàn có thể yên tâm về khả năng hiển thị ở trên con máy này. Cũng là một cái điểm mà cá nhân tôi không có gì để chê cả.
bởi vì nó đã làm rất tốt từ thời Poco X6 Pro rồi các bạn ạ. Điểm tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn nữa ở trên Poco X7 Pro đấy chính là về phần camera. Thì như các bạn có thể thấy là năm nay Poco X7 Pro ấy, chúng ta sẽ chỉ có 2 camera mà thôi, và cái kiểu xếp dọc như thế này thì cũng là một cái điểm cộng khá là hay đúng không? Nó cũng giống như là cái hãng quả táo nào đấy. Nói chung là tôi nói ở đây là chắc là các bạn cũng biết rồi. Nếu như mà chúng ta so với cả Poco X6 Pro ấy thì chúng ta đã bị cắt bỏ đi một cái ống kính macro 2 megapixel. Chúng ta sẽ chỉ có camera chính và camera góc siêu rộng mà thôi. Nhưng mà điều này có quan trọng hay không? Câu trả lời là không các bạn ạ. Bởi vì trên thực tế nha, cái việc mà trang bị camera macro đối với cá nhân tôi khá là thừa. Tôi rất ít khi sử dụng camera macro, và thường thì nó sẽ chỉ hỗ trợ cho cái nhu cầu chụp ảnh trên zoom xóa phông nó xóa tốt hơn một tí mà thôi. Chứ còn về mặt cơ bản thì tôi sẽ sử dụng camera góc siêu rộng với cả camera chính là nhiều. Thì ở cái khoản này cá nhân tôi đánh giá là Poco X7 Pro đã có cái sự nâng cấp nhất định về camera rồi. Ví dụ như là các bạn hoàn toàn có thể xem những cái tấm ảnh ở đây. Trong điều kiện đầy đủ sáng ấy, thì cái độ chi tiết của nó lên cực kỳ tốt luôn. Màu sắc tất nhiên là đã có sự can thiệp bởi AI nhá. Vậy nên là các bạn có thể nhìn thấy là những cái gam màu rực như kiểu là màu xanh lá này hay là màu đỏ ấy, nó hiện lên một cách cực kỳ rực luôn. Nó nổi bật hơn hẳn so với cả những màu còn lại. Và cá nhân tôi có cảm nhận rằng là Poco X7 Pro hình như là đang đẩy độ tương phản lên hơi cao một tí. Vậy nên là những cái màu sắc nó sẽ bị rực rỡ hơn này, những cái vùng sáng và vùng tối của nó sẽ có sự chênh lệch nhất định, chứ nó sẽ không hài hòa giống như là những chiếc máy khác. Thì cái này là tùy gu thẩm mỹ của mỗi người mà thôi. Mặc dù không trang bị camera macro nhưng mà ở trong giao diện camera của Poco X7 Pro ấy, chúng ta cũng sẽ có zoom 2x được crop ra từ 1x. Cái này học ai thì anh em cũng đã biết rồi đúng không? Thì cái chất lượng 2x này nếu như mà các bạn chụp ở trong điều kiện đầy đủ sáng nhá thì nó cũng khá là ok, chúng ta hoàn toàn có thể chấp nhận được, chúng ta có thể sử dụng để đăng lên mạng xã hội các thứ này kia được, nên là anh em cũng không cần phải lo lắng quá nhiều đâu. Cái điểm mà tôi thích nhất ở trên con Poco X7 Pro này đấy chính là chúng ta có khả năng quay video ở độ phân giải là 4K và 60 fps, và ngạc nhiên hơn nữa là camera này chúng ta có chống rung quang học OIS luôn. Do đó cái video mà các bạn đang xem ở đây nó có một cái khả năng chống rung rất là ngon các bạn ạ. Kể cả khi mà chúng ta đi bộ này hoặc là chúng ta đi hơi nhanh một tí thì cái khung hình của chúng ta vẫn sẽ được ổn định, độ chi tiết tốt, gần như là không xảy ra cái hiện tượng xé khung hình. Thậm chí là nếu như mà các bạn muốn chuyên nghiệp hơn thì các bạn hoàn toàn có thể bật cái chế độ là quay video HDR. Giống như video mà các bạn đang xem đây là tôi đang quay ở chế độ HDR10 Plus ấy, nên là đối với những anh em nào mà màn hình có hỗ trợ HDR thì xem nó sẽ hơi rực một tí. Còn đối với những bạn nào mà màn hình không hỗ trợ HDR thì xem nó cũng sẽ bình thường thôi. Quan trọng là độ chi tiết cũng như là khả năng chống rung của nó tốt. Còn nếu như mà các bạn chụp ở trong điều kiện thiếu sáng ấy, thì lúc này cái nhược điểm nó mới bắt đầu bộc lộ các bạn ạ. Ví dụ như là gần như là trong tất cả những bức ảnh mà các bạn chụp ở trong điều kiện thiếu sáng này thì nó sẽ cho ra ở mức trung tính, tức có nghĩa là cái độ chi tiết của nó sẽ không quá tốt, nó sẽ có cảm giác là hơi bệt bệt một tí. Phần trung tâm của ảnh nha thì nhìn khá là nét, nhưng mà nếu như mà các bạn nhìn những cái viền xung quanh như kiểu là nền trời này hoặc là nền đường ấy thì nó sẽ bắt đầu xảy ra những cái hiện tượng bệt và độ chi tiết của nó sẽ không duy trì ngon nữa. Và lời khuyên của tôi, nếu như mà các bạn muốn chụp ở trong điều kiện thiếu sáng mà tối tối ấy, thì các bạn nên chụp ở những cái nơi mà nó không có ánh sáng quá phức tạp. Ví dụ như là những cái tấm mà nó có quá nhiều bóng đèn ở đây ấy, thì các bạn sẽ thấy là những cái viền đèn này, những cái hiệu ứng flare ấy, thì nó xảy ra rất nhiều luôn, và lúc này cái chất lượng ảnh bị giảm đi gần như là 50% luôn đấy các bạn ạ. Còn nếu như mà các bạn chụp ở những cái nơi mà ánh sáng nó dịu dịu, nó vừa đủ thôi ấy, thì chất lượng ảnh cho ra nó cũng khá là ok, vẫn đủ để cho chúng ta có thể sử dụng lại được, chứ nó sẽ không bị quá phế giống như là những chiếc máy khác. Điều này cũng xảy ra tương tự như khi mà chúng ta quay video ở trong điều kiện thiếu sáng này luôn. Tất nhiên là cái độ chi tiết của nó sẽ không ngon và khả năng chống rung của nó phần nào đấy cũng sẽ bị ảnh hưởng do ánh sáng thu vào nó ít mà. Vậy nên là chống rung của nó cũng sẽ không thể nào ngon giống như là khi mà chúng ta quay trong điều kiện đầy đủ sáng được. Tuy nhiên giống như lúc nãy tôi có chia sẻ, nếu như mà các bạn quay ở trong những cái điều kiện mà ánh sáng nó tốt, ánh sáng nó không bị can thiệp quá nhiều, nó không bị kiểu nhiều nguồn sáng phức tạp nó xen lẫn với nhau ấy, thì về mặt cơ bản cụm camera ở trên Poco X7 Pro các bạn hoàn toàn có thể sử dụng được trong cuộc sống hàng ngày, chứ nó không hoàn toàn phế đâu nha. Điểm tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về Poco X7 Pro đấy chính là về dung lượng pin cũng như là tốc độ sạc. Tốc độ sạc thì cá nhân tôi nghĩ là con này rất là ngon, bởi vì chúng ta có công suất đến tận là 90W, và theo như trang GSM Arena ấy, thì họ đo là từ 0% lên 100% chúng ta chỉ mất đâu tầm khoảng là 44 phút mà thôi. Quá ngon, quá hợp lý để cho các bạn có thể sử dụng hàng ngày rồi. Dung lượng pin được trang bị bên trong sẽ là 6000 mAh. Tuy nhiên các bạn đừng kỳ vọng rằng là nó sẽ có một cái thời gian sử dụng pin trâu hơn so với những chiếc máy khác trong cùng phân khúc mức giá này vốn chỉ có 5000 mAh. Cá nhân tôi thấy là mặc dù là hơn đến tận là 1000 mAh nhưng mà cái thời gian sử dụng nó cũng khá là tương đồng lẫn nhau. Nếu như mà các bạn không game thì nó sẽ trụ tới tầm khoảng là từ 7 cho đến 8 tiếng.
Còn nếu như mà các bạn chơi game nặng, lúc này máy nó sẽ nóng lên nhanh thì pin tụt cũng rất là nhanh. Trung bình các bạn nếu như mà chơi game thì chắc nó cũng sẽ trụ được tới tầm khoảng là 5 tiếng đồng hồ là căng. Hết đát là thế thôi các bạn ạ. Do đó mặc dù là có dung lượng pin 6000 mAh nhưng mà đối với cá nhân tôi thì dung lượng này cũng gọi là đủ dùng thôi, chứ không phải gọi là trâu chó hơn so với cả những chiếc máy khác trong cùng với khung mức giá này đâu. Được cái nó hơn đấy chính là cái tốc độ sạc của nó quá ngon. Tầm giá này thì nếu như mà anh em mua Redmi Note 14 Pro thì cũng chỉ được có 6-7W thôi. Con này đến tận là 90W là quá ngon rồi anh em ạ. Rồi, một điểm cộng nữa đấy chính là Poco X7 Pro có một cái bộ loa khá là ok nha. Ban đầu thì tôi nghĩ rằng là mấy cái dòng Poco này loa nghe như cứt nhưng mà không. Trên thực tế nghe nó khá là hay các bạn ạ. Không tin thì các bạn hoàn toàn có thể nghe demo và tôi sẽ chiếu ở đây trong thời gian 5-10 giây ở đấy, không này bị đánh bản quyền. Về mặt cơ bản thì loa của nó không quá ngon như kiểu là mấy cái dòng cao cấp dạng iPhone hay là Samsung này kia đâu. Nhưng nếu như mà trong tầm giá dưới 10 triệu này ấy, thì cái chất lượng âm thanh của nó nghe khá là ok. Nó không quá hay nhưng mà cũng không quá tệ. Nó ở mức tốt và chúng ta hoàn toàn có thể chấp nhận được. Phù hợp cho những cái nhu cầu giải trí cơ bản nhẹ nhàng như kiểu là nghe nhạc trên Spotify hoặc là xem phim trên Netflix hoặc là xem video ở trên YouTube thì tôi thấy loa con này ok phết. Cũng có bass trap các thứ đầy đủ ấy, không bị ngang phè phè như là mấy con máy giá rẻ khác. Vậy thì tổng kết lại, ở thời điểm hiện tại sau 4 tháng thì với mức giá bây giờ không còn được trợ giá như hồi đầu nữa, liệu Poco X7 Pro có còn đáng mua hay không? Theo quan điểm của tôi nha, thì nó vẫn rất đáng mua bởi vì nhiều lý do sau. Đầu tiên, nếu như mà các bạn cần một con máy chỉ thiên về hiệu năng, các bạn muốn có một con máy có hiệu năng tốt nhất trong tầm giá để chơi game, để sử dụng hàng ngày nó mượt mà, thì đây là lựa chọn đáng đồng tiền bát gạo nhất. Cái số 2, các bạn muốn một con máy nó có màn hình đẹp, muốn một con máy nó có một cái cụm camera ổn áp vừa đủ so với đại đa số nhu cầu sử dụng của chúng ta. Đâu đấy tầm khoảng là 70-80% nhu cầu camera thì tôi nghĩ là con này có thể đáp ứng được. Thì đây, Poco X7 Pro với tầm giá 8-9 triệu vẫn là sự lựa chọn ngon. Đấy, tầm giá này các bạn khó có thể chọn được một con máy nào khác mà nó có camera tốt này, có thời gian sử dụng pin ok, có tốc độ sạc nhanh, có hiệu năng bét từ là nhà luôn và màn hình hiển thị rất là ngon, viền mỏng các thứ. Nó chỉ không ok với những anh em nào cần tìm một con máy nó thiên về thiết kế nhiều hơn. Ví dụ như là con máy này nó vẫn chỉ là dùng chất liệu nhựa thôi, nên là cảm giác nó tất nhiên rồi, nó sẽ hơi ọp ẹp và hơi rẻ tiền. Tầm giá này thì các bạn hoàn toàn có thể mua Galaxy A56 đã sử dụng khung viền làm từ kim loại rồi, và cái thiết kế nhìn nó cũng sang trọng hơn rất nhiều so với cả Poco X7 Pro này. Nhưng mà những cái mặt khác như kiểu là hiệu năng thì chắc chắn là nó sẽ thua so với cả Poco X7 Pro, vậy nên là tùy nhu cầu sử dụng của các bạn thôi. Đấy, tôi gợi ý là như thế. Và đó là tất cả những cái chia sẻ của tôi liên quan đến Poco X7 Pro. Các bạn cảm thấy như thế nào? Các bạn cảm thấy là tầm giá 8-9 triệu có còn xứng đáng với cả Poco X7 Pro hay không? Hay là phải rẻ hơn nữa thì mới ngon? Thì các bạn cứ đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.